này thấy rõ gì nữa rồi? Thì mẫu nhà đẹp mà, phải chuẩn phong thủy chứ giờ đo cái cửa này có vô đúng phong thủy hông, đặng đưa khách hàng nè mua một căn này phải mua thêm 10 căn nữa mà chứ bộ. Bây giờ nè, căn này là ngang 5 nè, dài 25, sổ hồng viên, chỉ 3,2 đồng, gần chợ Bình Chánh, ra chợ Bình Chánh khoảng 5 phút, mời bà con vô xem nhà.